đôi lúc quay nó không đẹp rồi. Bắt buộc phải đôi lúc xì thì hai cái quay tay lọn lọn mấy nữa nó lấy hết thể thay ngon hơn từ thịt không một đỏ đỏ ra que rồi mắt rồi ghê cái về luôn á cái về luôn ngủ á con này về luôn ngủ hết nè vậy mà mua bụi á cái này đi đừng có để cái này cái bàn tay vàng chặt cái chỗ này chắc là chiều hết làm ăn trời ơi to quẹo luôn rồi.
cơ. Ủa là một bài vẽ nữa. Đó nè, đó. Coi chân kia luôn. Có tranh không?